một lời để em vững lòng hơn. Em chưa lo thì trái tim anh luôn một lòng, không bao giờ lại đổi trắng thay đen. Anh hứa với em sẽ yêu em trọn đời, trong một đời mình bên nhau mãi không rời. Ôi bao lời đau môi vẫn luôn thường gian dối, có ai mà tin hết những câu hẹn câu hò. Anh xin thề cùng ngon ngàn cùng biến khơi, không bao giờ gian dối lọc lừa em ơi. Hỡi chúng ta dẫu cho nay còn nghèo, em chẳng sợ điều dân khó gieo nèo. Anh ước mong sao chúng ta luôn thuận hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà. Trái tim anh luôn một lòng, không bao giờ lại đổi trắng thay đen. Anh hứa với em sẽ yêu em trọn đời, trong một đời mình bên nhau mãi không rời. Ôi bao lời đau môi vẫn luôn thường gian dối, có ai mà tin hết những câu hẹn câu hò. Anh xin thề cùng ngon ngàn cùng biến khơi, không bao giờ gian dối lọc lừa em ơi. Mong sao chúng ta luôn thuận hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà. Em ước mong sao chúng ta luôn thuận hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà. Trời.
cái em. Chợ trong mai đêm nay sáng trăng, không nói không rằng là anh đi kiếm em, mà tìm em bao năm dài lê thê, mà đường thôn quê nối liền con đê, em mà không chê em về bên anh, mình tung bay nước chân trời bao la, trên làng quê ta trong lòng mình quan ca, mình làm
Rồi đổi bên qua này nha. Thank you.
Lời nhắc nhở ấy đã thành kinh nhật tụng khắc ghi. Quý ông bà, cô bác, nội ngoại hai bên, hôm nay tôi được sự tín nhiệm của gia đình, của ông bà, bà xem đứng ra để hướng dẫn chương trình làm lễ tôn cô cho cháu Quan. Thì trước hết thì tôi cũng có đôi lời tôi cùng với ông bà, cô bác. Nếu có gì thiếu sót, mong ông bà, cô bác chỉ dẫn thêm để cho buổi lễ tôn cô nó được tốt đẹp. Tôi xin chân thành cảm ơn. Tiến hành buổi lễ tôn cô cho cháu Quang thì giờ kính mời cô Việt Nam chúng ta lễ thắp nhang khấn vái phụ quyền gia tiên và để cho cháu ngày nay là thành hôn của cháu.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Rồi, rồi còn anh chị nào nội ngoại còn anh chị nào chú tiếp tục đi. Rồi rồi còn ai nữa thì coi như bữa lễ đến đây là kết thúc. Tôi muốn thay mặt cho gia đình ông bà chủ nhà chân thành cảm ơn quý ông bà cô bác nội ngoại đã nhún thời gian đến đây để chung vui cùng gia đình. Xin chân thành là cảm ơn. Tôi cũng muốn thay lời cho chủ nhà mời cô bác nào mới có đi rước dâu thì chuẩn bị quần áo căng ống đầu đẹp đẽ rồi mới đi. Hát vang trên đồi yêu thương. Anh ơi, thế gian đâu còn ai hơn? Chúng ta xinh đẹp vô ngần cầu, trông yêu đâu kém sang giàu. Của hồi môn em cũng không thèm, cũng chẳng kén muôn đăng hộ đối. Đi một bước xe hơi liền chân, mà cầu sao hai đứa vui hòa. Muốn lấy chồng thì bao anh qua nói bên nhà, trước là kim mong mai bà môi sang ngõ ý thưa bên mẹ cha bà chầu cao mang qua giảm ngõ. Đừng ngại chi anh cứ yên lòng, đời ngày nào em muốn lấy chồng sẽ bao trước cho anh được biết, lo bà mối ông mai lại ngay bỏ chầu cầu xin cưới em về. Em ơi, nếu em bên cạnh anh luôn, chúng ta như cặp uyên ương hát vang trên đồi yêu thương. Anh ơi, thế gian đâu còn ai hơn? Chúng ta xinh đẹp vô ngần cầu, trông yêu đâu kém sang giàu. Của hồi môn em cũng không thèm, cũng chẳng kén muôn đăng hộ đối. Đi một bước xe hơi liền chân, mà cầu sao hai đứa vui hòa. Mà cầu sao hai đứa vui hòa. Mình đưa tin rằng mùa xuân đã nên vợ chồng.
đôi mình. Mùa thu còn đó, mùa đông thì chưa xa. Tình dân muôn ngàn, lo gì thời gian. Mùa thu sẽ chết, mùa đông rồi qua mau. Ngày vui đến gần, không gian rồi bảo xuân. Xuân này ta sẽ có nhau nhớ ngày vui áo em màu vàng, màu anh hùng tô thắm sắc già, hay màu yêu ngát trên đồng lúa, màu huy hoàng dịu dàng quê hương vào đầu xuân chứa tràn chuyện tình. Hôm nay xuống trời, anh hôm nay hơi buồn, thấy em tự nhiên thắm đời. Em đang cô đơn thì bàn tay đâu đưa đây. Tôi coi như cho qua năm sau đám cưới liền tay, đến ngày mùng hai có ai đi nhìn mà em ngờ đâu anh mang trầu cao qua nước châu luôn. Mai đi ta sang giàu quá xa to tình cô ra muốn. Thân thì ngay sẽ mặn nồng, yêu thương lắm mênh mông. Chi thì còn chẳng chờ chi nữa. Ngày mình bên nhau như ta hồng lại nói tình đôi.
phải buồn đâu. Sắp xin nhạc đóng đưa anh chưa có hứa cho em nhiều đâu. Na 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 na. Đang thân tình yêu này thì chưa qua năm sau đám cưới liền tay đến ngày mùng hai có ai đi nhỉ? Em ơi em ở đâu anh mang trâu cá quan trước giao luôn. Mai để ta sang giàu quá xa to thật to ta muốn. Thân thì con sẽ bằng lòng yêu thương lắm hơn mong. Đi thì con chẳng chờ gì nữa. Ngày mình bên nhau dây tơ hồng lại nói tình ơi. Anh thiếu em như đang lục tìm mất thứ gì. Người thiếu anh đi em sẽ đừng gỡ cái nhiều. Đời không đáng lo em cần chi phải lo. Vì mình thương nhau anh dây tơ hồng lại nói tình ơi. Anh thấy vui hơn khi ai gia đình mình nghĩa tình. Tình con cho rằng cuộc đời đâu xa thế. Trên dưới phu thê hai đứa về bên. Sẽ
hỏi. Đợi anh hỏi em lại, lòng của em muốn theo anh hay là bên boy. Nhưng mà thôi em đừng nói nữa, hai đứa tụi anh cũng là một đôi. Hay là mày là mình, mình cưới nhau đi. Hay là mình, mình cưới nhau đi. Thanh xuân kia đi qua vội lắm ai ơi. Cho anh xin tình đồng trọn kiếp bên em. Hay là mình, mình cưới nhau đi. Hay là mình cưới nhau đi. Em nói rồi làm gì mà để đó em ơi. Hay là mình cưới nhau đi. Mai anh có nhớ không em, đừng ham chơi nữa. Quay về bên anh bao tháng bao năm bao chờ bao đời bao bà cô bác con riêng về cái thì trước khi định bước vào lễ riêng bản thân tôi thì cũng có đôi lời trước thưa coi như mỗi một địa phương thì nó có cái phong tục lễ nghĩa nó có khác nhau. Thứ hai nữa là tôi tuổi đời cũng chưa được là bao nhiêu, sự hiểu biết thì cũng chưa được nhiều, nên trong khi tôi xuất tình lễ có gì không đúng không phải mong cô bác thông cảm và chỉ dẫn thêm dùm để cho buổi lễ được tốt đẹp. Tôi xin chân thành rất là cảm ơn. Tôi cũng xin phép đại diện cho những đàn gái. Cái thứ nhất là cũng thành thật cảm ơn gia đình đàn trai đã tổ chức một cái lễ du quy cho cháu tôi thật là trọng trọng, và chúng tôi xin thành thật cảm ơn. Cái thứ nhất. Cái thứ hai là phong tục tập quán thì mỗi gia đình có cách mà tôi gọi cho nó dễ hiểu, là phải thói quen ở trong gia đình, một cái quy định ở trong gia đình. Thế cho nên là khi mà vào đó thì ông bà có dạy rồi, phải nhập gia thì phải tùy tục. Có nghĩa là bạn bè đến chơi cũng phải có những cái mà nó phải tôn trọng trong gia đình. Huống hồ thì bây giờ là con về làm dâu, cháu chúng tôi về làm dâu thì chắc chắn nó có những cái mà con cháu tôi phải học hỏi nhiều hơn, làm sao để cố gắng hòa nhập với gia đình càng sớm càng tốt. Nhưng cái quan trọng đó là tôi mong rằng quý ông, quý bà, cô bác, các anh chị bên họ nhà trai cố gắng làm sao giúp cho cháu, dạy dỗ cho cháu nhiều hơn để cháu sớm được một cuộc đời hạnh phúc, và tất cả những người trong gia đình cũng đều thấy vui khi có một cái con dâu mới, có một cháu dâu mới. Đó là cái điều mà chúng tôi muốn gửi gắm đến quý vị trong cái buổi lễ ngày hôm nay. Còn về lễ thì chúng tôi nói thật đó, ở đây không có ai chuyên nghiệp hết, mà mỗi gia đình có một cái cách hiểu, có một cách suy nghĩ nó khác nhau. Thế thì bây giờ cái quan trọng cũng là làm sao đó để cho hai đứa được kết hợp nhau một cách tốt đẹp nhất, và hai gia đình chúng ta đó được có một cái hữu hảo tốt nhất. Đó là cái quan trọng. Còn mấy cái râu ria thì có thể chúng ta có thể ban nghỉ và nó thông cảm với nhau được. Chứ còn tôi nói ở đây đúng thì chưa chắc ai đã đúng hết. Do đó cho nên cũng không ai mà chấp nhất ai về những cái chuyện đó, làm ngành thông cảm chuyện đó. Bây giờ chính chúng tôi giờ cũng nói mình không biết làm có đúng 100% không nữa. Cho nên là thôi, bây giờ cái quan trọng là tôi nói là cái rút lại đó là làm sao cho hai cháu nó được hạnh phúc và gia đình chúng ta nó đều có vui vẻ. Hai bên anh cũng có đón được một con một cháu dâu về nhà, chúng tôi cũng an nghỉ tiễn cháu tôi đi về làm dâu làm con bên gia đình họ đàn trai. Chúng tôi xin thất lời. Đúng rồi đó. Kính thưa đại diện, kính thưa quý ông, quý bà cùng quan viên họ nhà gái, theo sự tôi biết thì trong thời gian hai cháu đã quen biết và tìm hiểu lẫn nhau, hai cháu thấy tâm đầu ý hợp nên quyết định tiến đến hôn nhân. Hôm nay được sự đồng ý của ông bà cha mẹ hai bên và được sự cho phép của chủ hôn nhà gái, họ nhà ba cũng đến đây để tiến hành buổi lễ thành hôn của hai cháu. Kính thưa, trong buổi lễ thành hôn hôm nay thì họ nhà ta chúng tôi đến đây gồm có lễ phẩm như sau: một hòm đèn và 6 mâm phẩm vật, trong đó gồm có rượu, tà, bánh và trái cây. Tôi cũng tiếp lời anh đây, tôi cũng thay mặt cho họ nhà gái tôi nói là kết quả đang đưa qua như thế nào chúng tôi cũng an hiển nhận như thế đó. Bây giờ chúng tôi nói rút ra một câu như thế này, là cái mà chúng tôi cần như thế nhất và bên tôi nghĩ là bên đàn trai cũng cần là làm sao cho hai cháu thật hạnh phúc rồi là gia đình thật an hỷ với nhau. Còn cái này cái lễ nghĩa là theo phong tục tập quán của ông bà thì chúng ta phải tôn trọng thôi, nhưng mà như thế nào chúng tôi cũng an hỷ nhận như thế, không có vấn đề gì hết, được mà. Rồi.
đẹp muôn sắc lúa nở từng chờ kết lên vòng hoa. Hôm nay ngày cưới em, anh đón tâm thiệp mừng ngày em hạnh phúc. Gom thơ nhạc viết lên lời ca chúc hai em trăm năm được bền duyên.
trong mơ. Ơi giấc mơ sao tuyệt vời, mừng đôi uyên ương đang bước trên con đường mới. Từ nay trong tim đã có nhau, trong đời buồn vui chia nhau, tình yêu còn mãi niềm tin bên nhau. Dẫu tát biên đông cùng cạn, hòa chung câu ca say đắm giai điệu hạnh phúc. Chào cô dâu xinh bên chú rể anh tài, cùng nhau chung vai đắp xây ngày mai. Anh ra về ngõ tắt nhà hoang,
vừa tan bước em đi trước ngõ rộn ràng vây duyên chồng hạnh phúc trăm năm. Rộn ràng hạnh phúc đang tràn dân, nồng nao lâng lâng sao xuyến đến ngập lòng. Ngày đám cưới đưa tình ta lên ngôi cao thắm trầu xanh đẹp duyên đôi lứa. Rộn ràng chiều rước dâu về dinh, ngân gian xa xa câu hát thăm đường tình. Tình kết trái đắm trời xanh non thơ, kỷ niệm xưa thật rồi như ta ước mơ. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu thả xuống cách bóng mười giờ, bên chú rể lên trần che lòng vàng lá chuối, xây tổ ấm nguy nương mơ ước ngày nên đôi. Sắc son bạc đầu gian khó vẫn không sờn, ta một lòng bên nhau tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Rộn ràng hạnh phúc đang tràn dân, nồng nao lâng lâng sao xuyến đến ngập lòng. Ngày đám cưới đưa tình ta lên ngôi cao thắm trầu xanh đẹp duyên đôi lứa. Rộn ràng kiều rước dâu về dinh, ngân gian xa xa câu hát thăm đường tình. Tình kết trái đắm chồi xanh non thơ, kỷ niệm xưa thật rồi như ta ước mơ. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu thả xuống cát bóng mười giờ, bên chú rể lưng trần che lòng vàng lá chuối, xây tổ ấm uyên ương mơ ước ngày nên đôi. Mỗi tờ duyên từ đây gắn bó trầu cao đến trăm năm, thủy chung sắc son bạc đầu gian khó vẫn không sờn, ta một lòng bên nhau tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu thả xuống kết bông mười giờ, bên chú rể lưng trần che lòng vàng lá chuối, xây tổ ấm quy ngương mơ ước ngày nên đôi. Mỗi tờ duyên từ nay gắn bó trầu cao đến trăm năm, thủy chung sắc son bạc đầu gian khó vẫn không sờn, ta một lòng bên nhau tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Gian khó vẫn không sờn, ta một lòng bên nhau tình ta vẫn mãi nồng nàn đắm sâu.
chê anh lính đám cưới nhà binh em ơi. Em sẽ là cô dâu đẹp tuyệt vời. Đàn trai của anh sẽ giết xe tăng tàu bay. Đám cưới tụi ta linh đình biết mấy. Bạn anh không thiếu trong đám chàng trai hiên ngang. Tha thiết tình yêu hơn cả bạc vàng. Đàn trai của anh giá rước cô dâu trông thật sang. Nhà trai nhà gái vui vẻ cả làng. Một nàng tiên trong sang học sinh. Cười duyên lít chiến binh đa tình. Người đôi mắt biết xuân thanh bình. Nhìn bầu trời trong xanh. Nghe trong tim tràn niềm yêu linh. Rồi sau khi cưới anh sẽ cùng em đi xa. Hai đứa mình vui trăng mật đầm đà. Nhà đơn vì anh bến suối trăng hoa đẹp xinh. Trời mây một cõi riêng của bọn mình. Em sẽ là cô dâu đẹp tuyệt vời. Đàn trai của anh sẽ giết xe tăng tàu bay. Đám cưới tụi ta linh đình biết mấy. Bạn anh không thiếu trong đám chàng trai hiên ngang. Tha thiết tình yêu hơn cả bà vàng. Đàn trai của anh giá rước cô dâu trông thật sang. Nhà trai nhà gái vui vẻ cả làng. Một nàng tiên trong giang học sinh. Cười duyên lít chiến binh đa tình. Người đôi mắt biết xuân thanh bình. Nhìn bầu trời trong xanh. Nghe trong tim tràn niềm yêu linh. Rồi sau khi cưới anh sẽ cùng em đi xa. Hai đứa mình vui trăng mật đầm đà. Nhà đơn vì anh bến suối trăng hoa đẹp xinh. Trời mây một cõi riêng của bọn mình. Nhà đơn vì anh bên suối trăng hoa đẹp xinh. Trời mây một cõi riêng của bọn mình. Nhà đơn vì anh bên suối trăng hoa đẹp xinh. Trời mây một cõi riêng của bọn mình.
anh là tia nắng ban mai, để được âu yếm hôn lên mái tóc em. Ước chi anh là con áo xanh mềm, chạy đường em về nâng gót em qua, là một câu hát đắm say lòng em. Nhìn sân tìm này trao hết cho em, dù cho mái tóc mai đây có pha xương, vẫn xin một lần đem trái tim này mình cùng sao trời đưa lối em về, làm mây che bóng cho em trọn đời. Anh đã còn sống em ở bờ cát trắng dịu dàng, ta bên nhau mãi không ngày bão giông, ta yêu nhau mãi không gì đổi thay. Yêu nhau nghe em hay nói đi em, mình cùng chung bước bên nhau trọn đời, mình cùng chung bước bên nhau trọn đời. Nhắm mắt rồi chụp lại. Anh bảy. Cắp tay xuống. Quay lại. Rồi. Ok, được rồi đó. Rồi, cảm ơn anh. Ừ, hồi tôi cho coi luôn. Tôi quen rồi. Cô dâu dòm lại nha. Không. Có đưa nó đi. Có bà có dọn á. Ngồi tử qua đây. Đúng rồi. Thật quá bên này biết được quá. Trời ơi bình thường. Này này người này quen rồi. Ông hồi xưa vợ bụng. Ừ. Một hai ba. Hạ tay thấp xuống. Rồi. Trời ơi vô mà cái đầu sát vô sao quay. Rồi. Được. Tay thấp thấp xuống rồi tôi chụp được hết à. Đó vậy đó. Lấy hết bàn không? Ngồi qua đây. Tôi để một con kìa. Bắt đầu tới bên đó đó. Rồi để xuống rồi. Qua đó nó cũng cái nữa là ông chậm nữa nha. Không mà. Vô tâm á, vô tâm còn ngay vậy. Vô cưng. Cái đuổi thằng nữa. Bay tôi để cho đạt ông ơi. Dạ. Mùi tính này quay qua luôn, vô dễ quay qua luôn, quay không cho sốc à, rồi một cái bay lại cả một lần nữa hết sốc rồi. Ủa trời ơi tưởng ai rồi, ngồi xuống rồi, rồi ông xanh ngồi xuống bên sáu rồi nè. Qua đây quen sáu mà nó chưa qua nữa. Ở đây là cái là cạn luôn con. Ừ. Rồi. Đó ok thấy chưa? Cái nữa nè. Hai ba mấy. Rồi ok. Ba mấy à? Hai cái luôn. Lượt một luôn mà. Hai cái luôn. Anh ngồi tôi bay lại cái đi thì vòng vòng này nè. Rồi tôi bay sát sát đậu này. Chạy thì thấp quá. Ừ, đỡ gì được. Không. Dòm lại nè. Ôi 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 ôi. Đó vậy mới đẹp á. Nghe không? Rồi cho nữa. Bỏ cái 300 cây. Đó, dính liền. Đâu có bạn. Đó,
rồi, đổi bên đi, đổi bên đi, đổi bên đi. Đúng rồi, mày không bo tao. Anh đừng đứng lên, anh đừng đứng, anh ngồi xuống, ngồi xuống đang quay ráng cái đầu. Bước cái đầu cái lời bích chung chưa? 2, 3 vô. Đó. Vậy mới hay đó. Rồi đâu qua chú vậy? Vậy thôi có gì đâu sợ. Cực trần ông này luôn. Đúng rồi.
Và hãy cho nhau xa lạ,
Hai ba ngồi chung luôn anh. Ok, mình nghe hai bên tay kia.
Oh,
đón tin mừng từ ngày thiên xuân về bên mơ thì phút giờ đây gặp mùa áo tươi nở hoa quan nghèo chỉ có bài ca tặng nàng trước khi lìa xa hết ấu thơ rồi cửa đời mừng em đẹp lứa đôi gắng sức theo chồng vợ hiền là trăng rằm sáng soi hạnh phúc tròn tươi nào cần nếp sống nhàn vui mà là mái ấm tình đôi một lòng mến thương nhau hoài mái ấm trẻ tình đôi ấm như nắng quê hương đang soi mùa gặt mới góp sức xây ngày mai gắng vui bằng hôm nay vui như rượu hồng môi tiếng hát hay quà tặng mừng thuyền em gặp bến qua nếu có khi nào chạy lòng con trong về chốn xưa thì nhớ đừng quên ngày này với những lời ca cùng chồng gắn bó đời hoa rồi ngàn ý xuân tràn hoa